Hi, xin chào các bạn. Chào các bạn đã đến với kênh YouTube của mình. Hôm nay mình xin phép được hướng dẫn các bạn ráp một cái kệ gỗ mà mình đã mới mua được ở trên Shopee. Mình sẽ hướng dẫn một cách chi tiết nhất có thể để các bạn có thể dễ dàng đóng một cách dễ dàng nhất. Mình vào việc luôn nhé. Rồi, để đỡ mất thời gian cho các bạn thì mình đã bỏ qua cái khâu mở hộp rồi. Thì bây giờ khi mà mở hộp ra thì các bạn sẽ thấy trong đó là có những cái thành phần như thế này. Trong đó có tất cả là 15 cái thanh gỗ như thế này, bao gồm là 2 thanh gỗ dài ở ngoài đằng kia, 2 thanh gỗ bên hông, 4 miếng gỗ thành phần bên trong và 7 miếng ngắn nhất. Thì trong 7 miếng ngắn nhất các bạn lưu ý cho mình nè, sẽ có 2 miếng có 2 cái lỗ nhỏ nằm như thế này. Các bạn lấy 2 miếng đó ra cho mình để riêng ra một bên. Rồi tí nữa mình sẽ chỉ cho các bạn là 2 miếng đó nó sẽ có tác dụng gì. Thêm một điểm nữa mà các bạn cần lưu ý ở 2 cái miếng gỗ dài ngoài này thì các bạn có thấy là những cái lỗ nó song song nhau không? 2 miếng là 2 lỗ đều có tất cả là 6 lỗ mỗi miếng. Tất cả các lỗ này đều song song nhau hết. Các bạn lưu ý nè, khi mà các bạn ráp vào thì 2 miếng này các bạn phải trở đầu lại, giống như mình làm như này. Các bạn quay đầu một miếng lại, để 2 cái nó lật lên như vậy là được, là các bạn đóng nó sẽ chính xác. Còn nếu như các bạn mà để 2 thằng nó song song nhau, nó nằm hai bên, là các bạn đóng vô là nó sẽ lệch hết những cái lỗ này. Nãy giờ thì mình đã chỉ cho các bạn là 2 điểm mà các bạn cần lưu ý để ráp cái kệ này. Nó rất đơn giản thôi các bạn. Thì để ráp được 2 kệ này thì các bạn chuẩn bị cho mình một tô vít bà ke nha. Nếu như các bạn nào có điều kiện hơn thì sắm cho mình một cái máy bắn vít như thế này, rất là tiện nhé. Mình đã mua cái này lâu lắm rồi, để mình xài lâu lắm rồi. Trên Shopee có mấy trăm ngàn thôi à, rẻ lắm. Và bây giờ mình tiến hành ráp luôn nhé. Đầu tiên các bạn lấy một miếng dài, một miếng như thế này, các bạn ráp vào trước cho mình nha. Kế đến các bạn lấy cho mình cái miếng ngắn nhất mà không có 2 lỗ ở giữa nha. Các bạn bắt lên trên kia thì mình xong. Các bạn lấy cái miếng mà có 4 cái lỗ như thế này nè, có 4 cái lỗ như này nè, các bạn ráp vào bên kia nha. Tới phút này các bạn chú ý nha, các bạn sẽ lấy một cái miếng ngắn nhất mà có 2 cái lỗ nằm ở đây nha. Đây, nằm ở đây. Bạn ráp vào đây. Bây giờ các bạn có bên kia, các bạn lấy cái miếng dài thứ hai bên kia, bạn ráp vào bên này. Như hồi nãy mình chỉ là mình đã bắt đầu rồi, bây giờ các bạn ráp vào thôi, nó sẽ chính xác. Các bạn nhìn kỹ nè, 2 cái lỗ mà cái miếng ngắn nhất đây thì nó sẽ ăn vào 2 cái lỗ của cái miếng dài này. Vì sao cái chỗ này mình lưu ý các bạn lúc này. Rồi bây giờ các bạn lấy cho mình cái miếng ngắn mà không có 2 cái lỗ nha, các bạn ráp lên cho mình.
Bây giờ các bạn lấy cho mình cái miếng mà có 4 cái lỗ này nha, rắc lên kia nha, bạn rắc lên nha. Tiếp tục các bạn lấy cái miếng mà ngắn nhất mà không có hai lỗ nha, không có hai lỗ. Tiếp tục các bạn lấy cho mình 2 miếng có 4 cái lỗ này, gắn vào đoạn này nhé. Rồi bây giờ tới đoạn này các bạn lưu ý giúp mình là các bạn lấy cái miếng ngắn nhất mà có 2 cái lỗ nha, các bạn gắn vào bên kia. Các bạn nhấn ở đây thì 2 cái lỗ này nó sang với 2 cái lỗ của cái bên miếng dài bên đây. Tiếp tục tới cái miếng này nha các bạn. Cuối cùng các bạn gắn miếng này vô, miếng nằm dưới nha. Cái một cái miếng ngắn nữa như vậy là xong các bạn. Cái miếng ngắn này nó có một cái lỗ nằm đây, mình cũng không biết là cái miếng này nó có tác dụng gì nữa, nhưng mà cái lỗ này bạn đừng quan tâm tới.